Trong chương trình ngày hôm nay, thầy giới thiệu các em điệu hát bỏ bộ, hát xoan Phú Thọ với lời ca bài Cầu Bạch Cầu Bông. Sau đây, thầy mời các em cùng lắng nghe giai điệu lời ca Cầu Bạch Cầu Bông nhé. Sau đây, thầy mời các em học từng câu của lời ca bài bỏ bộ này. Với mỗi một câu thì các em sẽ lắng nghe giai điệu, sau đó chúng ta sẽ hát nhẩm theo nhé. Thầy mời các em cùng đến với câu hát thứ nhất. Xin mời các em lắng nghe giai điệu. Xin mời các em nghe lại nào. Sau đây, thầy mời các em cùng hát nhẩm theo. Sau đây chúng ta đến với câu hát số 2. Mời các em nghe giai điệu câu hát số 2. Sứ Bắc là băng cầu muông sang đế sứ Đông, sứ Đông qua nó cầu dền là sứ Đông. Mời các em nghe lại giai điệu câu 2 nào. Sau đây, mời các em hát nhẩm theo giai điệu câu hát số 2 nhé. Sứ Bắc là băng cầu muông sang đế sứ Đông qua nó cầu dền là sứ Đông. Sau đây, thầy mời các em cùng nghe câu hát số 1 và câu hát số 2. Khi nghe các em cũng hát nhẩm theo. Xin mời các em cùng hát theo giai điệu lời câu 1 và câu 2 nào. Tiếp theo, thầy mời các em cùng đến với câu hát số 3. Mời các em nghe giai điệu câu hát số 3. Cầu dền này vỗ trên đền cầu tiên cầu bằng các cái áo lái buồn cầu nước ơi rằng cầu non dân người đây. Mời các em nghe lại giai điệu câu hát số 3. Cầu dền này vỗ trên đền cầu tiên cầu bằng các cái áo lái buồn cầu
Sau đây, mời các em cùng hát nhẩm theo giai điệu câu hát số 3. Sau đây, chúng ta cùng hát câu hát số 4. Mời các em nghe giai điệu câu hát số 4. Sân đi à người đây, cầu của rằng cầu con. Ơi con ơi rằng cầu con. Ơi con ơi rằng cầu con. Mời các em nghe lại giai điệu câu hát số 4. Sân đi à người đây, cầu của rằng cầu con. Ơi con ơi rằng cầu con. Ơi con ơi rằng cầu con. Sau đây, mời các em cùng hát giai điệu qua số 4 nào. Sân đi à người đây, cầu của rằng cầu con. Ơi con ơi rằng cầu con. Ơi con ơi rằng cầu con. Sau đây, mời các em cùng ghép lời ca câu 3 và câu 4. Các em hát nhẩm theo nào. Các em thân mến, như vậy là vừa rồi chúng ta đã học từng câu của lời ca Cầu Bạch Cầu Bông của điệu hát Bỏ Bộ, hát xoan Phú Thọ. Sau đây thì mời các em cùng nghe lại và chúng ta cùng hát nhẩm theo lời ca Cầu Bạch Cầu Bông nhé. Các em thân mến, ngay sau đây thì mời các em cùng quan sát lên màn hình, chúng ta theo dõi video, các nghệ nhân sẽ thể hiện trình diễn các động tác phụ họa cho bài Cầu Bạch Cầu Bông và các em cùng thực hiện theo nhé.